đấy nó tháo cái lục giác ra nó biết đâu, nó có nhảy lên được đâu, nó hàn ở đâu ấy. Nhưng mà cái đấy anh nghĩ là xử lý được, mài đi là được. Cái này không lên được nữa à? Cái đấy anh nghĩ là xử lý được rồi, không vấn đề gì đâu. Cái này bỏ qua đấy. Toàn ơi, Chính hôm nay á. con lấy cái ốc bồ cho cái ở đâu chỗ cầu thang ấy, và Thi đâu, gọi Thi nó lên đây. Bảo chú Thi xuống đây. Bảo cái Thi xuống đây, Thi đâu? Bước đầu thì vẫn làm lăn càng. Ê, tháo em cái cổ đi. Bắn cả. Đi rồi hay đi vào nhỉ? Kệ nào. Tí vứt không phải đi luôn. Cậu xin đi. Đấy, lắp cái này vào nhỉ? Bạn tay vào. Cái đấy là ống. Thằng đi hôm qua này nó không có khách mà lấy tay nghề cao lắm mà nó còn kỹ năng nữa cơ, khách anh Quy ạ. Chứ không phải là tay nghề giỏi mà nhiều khi là có khách rồi nhá. Chuẩn đấy. Thằng kia nó giỏi cái là em toàn phải đem xuống nó làm rồi, từ biên, từ hơi, từ nắn cài không rồi, từ nhổ con ốc này nữa đâu nhỉ? nhưng mà nó lại không có khách, nó kiểu như là suốt ngày làm cho mình cái thôi. Không. Ở đâu đây tất cả đây. Không phải là cái giỏi mà. Cái gì nó cũng biết, cái gì nó cũng làm tốt. Cho em quen ông thợ làm 20 năm mở nghề 4 lần không thành công. Đấy. Đi làm cho người ta thì bảo là nếu đi làm thuê nhá thì khách đến thì chỉ yêu cầu ông ấy làm. Đấy, thế em sợ. Đại ca của ông Trung cũng thế, mở bao nhiêu lần. Cuối cùng hồi anh lúc em mới bắt đầu đi làm ấy. Có nghĩa là cái gì em cũng phải hỏi ông ấy, ông còn chán anh luôn. Nhưng mà bây giờ ông mở bao